Xin chào các bạn. Người ta thường mặc định thủ đô phải nằm ở trung tâm đất nước, phải đặt ở nơi dễ quản lý, dễ phòng thủ và dễ lan tỏa quyền lực. Nhưng Lào thì không như vậy. Khi nhìn vào bản đồ của Đông Nam Á, thủ đô Viêng Chăn nép mình sát rìa biên giới phía Tây, cách Thái Lan gần 500 mét thông qua con sông Mekong. Tưởng như là một sự sắp đặt ngẫu nhiên, nhưng thật ra vị trí lệch tâm này lại là sản phẩm của những biến động lịch sử, những can thiệp từ ngoài khu vực và cả một quá trình thương lượng giữa bản sắc truyền thống và ảnh hưởng siết chặt từ láng giềng hùng mạnh. Đặt thủ đô ngay cửa ngõ giao thương, gần trung tâm quyền lực của Simla xưa, vừa là lựa chọn thực dụng, vừa là cách đối thoại bằng địa lý. Chính từ vị trí kỳ lạ ấy, thủ đô của Lào đã trở thành minh chứng sống động cho cuộc giằng co giữa bản sắc dân tộc và áp lực địa chính trị suốt hàng thế kỷ. Để làm rõ hơn về vấn đề này, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu ngay bây giờ nha! Bờ sông Mekong chiến lược. Lào là một quốc gia nội lục với dân số khoảng 7.690.000 người, sống trong diện tích 236.800 km², bị kẹp giữa rừng rậm Thái Lan và núi non Việt Nam. Tuy nhiên, nước này lại sở hữu dòng sông Mekong chiến lược, đóng vai trò quan trọng trong nguồn sống của cư dân. Đây là con sông lớn nhất Đông Nam Á, với chiều dài khoảng 4.909 km, kéo dài từ cao nguyên Thanh Tạng chảy xuống phía tây nam Trung Quốc, sau đó chảy dọc xuống các quốc gia ở Đông Nam Á, bao gồm Myanmar, Lào, Thái Lan, Campuchia và Việt Nam. Trong suốt hành trình ấy, đoạn chảy qua Lào kéo dài hơn 1.800 km, tức là gần một nửa biên giới phía tây của nước này được hình thành tự nhiên từ dòng sông. Nói cách khác, Mekong không chỉ giúp xác định lãnh thổ mà còn đóng vai trò như một hành lang giao thương. Điều này đặc biệt quan trọng đối với Lào, một quốc gia không giáp biển, không có cảng nước sâu, cũng không có đường ra đại dương. Không chỉ vậy, con sông này còn mang tới nguồn nước và phù sa để nuôi sống nền nông nghiệp, do đó phần lớn dân cư Lào tập trung tại phía Tây, trong khi ở phía Đông thì dân cư thưa thớt, chủ yếu là các dân tộc thiểu số. Trong bức tranh ấy, Viêng Chăn rõ ràng không phải là ngẫu nhiên mà trở thành thủ đô. Với diện tích 3.920 km², nơi đây nằm bên bờ sông Mekong và có địa hình tương đối bằng phẳng, rất thuận lợi để thuyền bè neo đậu, mua bán cũng như trao đổi sản vật từ vùng cao xuống vùng thấp, từ thượng nguồn về hạ lưu. Nhờ đó, vùng đất này đã từng bước hình thành vai trò trung tâm, trước là kinh tế, sau là hành chính, rồi tiến đến vị thế chính trị tối cao của một quốc gia độc lập. Viêng Chăn còn đặc biệt ở chỗ, nó vừa là đường biên giới quốc gia, vừa là trục giao thương xuyên quốc gia. Nhìn sang bờ bên kia sông là Thái Lan, một trong những nền kinh tế lớn nhất khu vực. Điều này đặt thành phố vào vị trí tiếp giáp mềm, nơi không có chiến tuyến quân sự cứng nhưng lại có luồng lưu thông hàng hóa, lao động và văn hóa cực kỳ sôi động. Có thể thấy, Viêng Chăn sở hữu rất nhiều lợi thế. Nó nằm gần như ở trung tâm vùng đồng bằng, nơi có thể kết nối cả ở phía Bắc lẫn phía Nam, lại tiếp giáp trực tiếp với Thái Lan thông qua một số những đoạn sông Mekong hẹp nhất. Vào năm 1994, cây cầu hữu nghị Lào-Thái số 1 đã được xây dựng tại đây như một biểu hiện rõ rệt nhất của vai trò chiến lược mà Viêng Chăn đại diện. Đối với giới hoạch định chính sách, việc bám lấy bờ sông Mekong đồng nghĩa với việc đảm bảo rằng thủ đô không bị lạc lõng giữa núi rừng mà luôn có cơ hội tiếp cận với dòng chảy thương mại, đầu tư và giao thông khu vực. Chính sách đầu tư vào các dự án hạ tầng ven sông, từ đường dạo bộ cho đến khu đô thị mới, không chỉ mang tính biểu tượng mà còn là cách cụ thể hóa chiến lược giữ vững cửa ngõ của đất nước. Vì vậy, trong tầm nhìn dài hạn thì Viêng Chăn có thể là điểm xuất phát để kết nối đến cảng biển Việt Nam thông qua hành lang kinh tế Đông Tây, hay thậm chí là liên kết ngược lên Côn Minh bằng đường sắt cao tốc xuyên biên giới dài 1.035 km. Nhưng một dòng sông không chỉ mang lại phù sa và giao thương mà còn tạo ra rủi ro nếu không được kiểm soát. Mỗi mùa mưa đến, bờ sông Mekong ở Viêng Chăn luôn nằm trong nguy cơ ngập lụt. Khi mà vào tháng 8 năm 2024 đã ghi nhận mực nước đạt 11,8 m và có lúc chạm ngưỡng 12,11 m, rất gần với mức nguy hiểm 12,5 m. Do đó, chiến lược quy hoạch đô thị ở đây luôn phải song hành giữa phát triển và phòng ngừa thiên tai. Và đó cũng là thách thức đặt ra cho một thủ đô bám bờ sông, vừa phải vươn ra thế giới, vừa tìm cách trụ vững trong lòng đất nước. Lý do chọn Viêng Chăn. Không phải đến thời điểm hiện tại, Viêng Chăn mới bắt đầu tỏa sáng. Thành phố này đã là một trung tâm quan trọng của vùng đất Lào từ hàng thế kỷ trước, vì nơi đây là điểm hội tụ cư dân, văn hóa, tôn giáo và giao thương từ rất sớm. Nói cách khác, việc lựa chọn Viêng Chăn làm thủ đô hiện đại không phải là một hành động đặt mới từ đầu, mà là một sự kế thừa, một dạng trở lại đầy tính toán của lịch sử. Khi soi kỹ vào quá trình hình thành và phát triển của vùng đất này, ta sẽ hiểu vì sao chính nơi này được chọn làm trung tâm chính trị của nước Lào đương đại.
Từ thế kỷ 11 đến 12, Viêng Chăn đã xuất hiện trong các ghi chép như một vùng định cư lớn, nơi mà người Lào di cư từ thượng nguồn sông Mekong xuống, bắt đầu hình thành cộng đồng nông nghiệp ven sông, khai thác phù sa màu mỡ và thiết lập quan hệ giao thương với cư dân các vùng kế cận. Sau đó đến thế kỷ 14, khi Vương quốc Lan Sang hùng mạnh được thành lập dưới thời vua Pha Ngùm, thủ đô ban đầu đặt ở Luang Prabang. Nhưng Viêng Chăn đã dần trở thành trung tâm thứ hai khi triều đình mở rộng ảnh hưởng về phía nam, nơi đông dân cư và có ranh giới với Simla. Dưới thời vua Settha Thirat vào thế kỷ 16, khi tình hình phía Bắc trở nên bất ổn, thì ông đã quyết định rời đô từ Luang Prabang về Viêng Chăn vào năm 1560, biến nơi đây trở thành kinh đô chính thức của Lan Sang. Quyết định ấy vừa mang tính phòng thủ, vừa thể hiện rõ chiến lược tiến gần đến trung tâm cư trú và giao thương lớn nhất của vương quốc lúc bấy giờ. Tuy nhiên, lịch sử của vùng đất này cũng không suôn sẻ. Vào năm 1707, Lan Sang tan rã rồi tạo nên ba thế lực mới là Vương quốc Luang Prabang ở phía Bắc, Vương quốc Viêng Chăn ở trung tâm và Vương quốc Champasak ở phía Nam. Từ đó ảnh hưởng của Xiêm trong khu vực ngày càng tăng mạnh và cuối cùng vào năm 1828, họ đã chiếm lấy Vương quốc Viêng Chăn. Hậu quả là các thành phố đã bị đánh phá dữ dội, người dân bị bắt đi lưu đày, chùa tháp đổ nát và cả vùng đất rơi vào tình trạng suy tàn. Nhưng mọi chuyện đã thay đổi khi người Pháp đặt chân đến Đông Nam Á và thành lập xứ bảo hộ Lào với Viêng Chăn là trung tâm hành chính. Pháp đã thấy rõ tiềm năng của nơi này dựa vào vị trí tương đối thuận lợi, nhất là khả năng kiểm soát sông Mekong, cùng với đó là tuyến đường dễ tiếp cận đến Xiêm. Có thể thấy, Viêng Chăn là vùng đất có nền cư trú lâu đời, có dấu ấn chính trị từ thời phong kiến và có nền móng hành chính hạ tầng từ thời thuộc địa. Đó là ba yếu tố cơ bản để bất kỳ quốc gia mới độc lập nào cũng phải cân nhắc khi chọn nơi đặt thủ đô. Nhưng câu chuyện không dừng lại ở đó. Từ năm 1950, khi lực lượng Pathet Lào được thành lập, họ đã chọn Viêng Chăn làm trụ sở chính. Đến khi giành được chính quyền vào năm 1975, đất nước rơi vào tình trạng khủng hoảng toàn diện vì đã bị chiến tranh tàn phá, kinh tế cạn kiệt, còn tầng lớp có trí thức thì bỏ ra nước ngoài hoặc là tan rã vì bất đồng. Trong bối cảnh ấy, việc xây dựng một thủ đô mới là điều nằm ngoài tầm với, bởi vì họ không có thời gian để quy hoạch một thành phố hoàn toàn mới như kiểu Brasilia ở Brazil hay là Naypyidaw của Myanmar sau này. Thay vào đó, họ cần một trung tâm có sẵn hạ tầng, mạng lưới dân cư và hệ thống hành chính tiền chế để tiếp quản, cũng như vận hành bộ máy nhà nước. Và Viêng Chăn chính là ứng viên duy nhất đáp ứng được tất cả các yêu cầu ấy. Đây không phải là phương án lý tưởng nhất, nhưng lại là phương án khả thi nhất. Chính quyền không thể lựa chọn Luang Prabang, nơi mang tính biểu tượng văn hóa, vì địa hình phức tạp, khó phát triển kinh tế và vị trí lệch về phía Bắc, nằm quá xa biên giới phía Nam. Đồng thời cũng không thể lựa chọn một địa điểm gần Việt Nam vì đây là vùng rừng núi hiểm trở với dân cư thưa thớt và thiếu vắng hạ tầng kết nối với phía Tây. Trong khi Viêng Chăn lại sở hữu các đồng bằng trải dài, là thành phố đông dân nhất cả nước, lại nằm ở vị trí thuận lợi, vừa gần khu vực phía Bắc, vừa không quá xa biên giới phía Nam. Hơn nữa, Viêng Chăn còn nằm bên dòng sông Mekong kết nối sang Thái Lan và đang sẵn có cơ sở hành chính do người Pháp để lại. Một chi tiết đáng lưu ý là trong giai đoạn đầu của nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, do việc tiếp cận với các nước xã hội chủ nghĩa khác vẫn còn hạn chế, nhất là khi xung đột biên giới Trung Xô đang leo thang vào năm 1969 đã ảnh hưởng trực tiếp đến quan hệ trong khu vực. Trong bối cảnh đó, dù là một chính quyền xã hội chủ nghĩa, Lào vẫn phải tìm cách giữ kênh kết nối với các nước láng giềng không cùng hệ tư tưởng, nhất là Thái Lan. Chính vì vậy, việc đặt thủ đô ở đây cũng có một mục đích khác, đó là giữ kênh đối thoại mềm, tạo ra điều kiện tiếp cận viện trợ nhân đạo, hàng hóa và mở ra khả năng hợp tác kinh tế trong tương lai mà không rơi vào thế cô lập. Cùng với đó, Lào cũng có mối quan hệ gần gũi với Việt Nam khi vừa là đồng minh chính trị, vừa là đối tác kinh tế tiềm năng, nhất là có một vị trí cực kỳ đắc địa nếu nhìn bằng con mắt của một nhà hoạch định chiến lược trong thời kỳ chuyển tiếp. Sau cùng, Viêng Chăn không chỉ được chọn vì yếu tố lịch sử hay là hạ tầng, mà còn bởi vị thế đặc biệt trong bài toán cân bằng địa lý giữa các vùng miền của đất nước. Nếu như miền Bắc với Luang Prabang là cái nôi của di sản văn hóa và hoàng tộc xưa, thì miền Nam lại nổi bật với tiềm năng tài nguyên và thủy điện, mà Viêng Chăn lại nằm ở vùng Trung Lào, một vị trí trung dung cả về địa lý lẫn biểu tượng. Điều đó giúp cho chính phủ tránh được tâm lý cục bộ địa phương, đồng thời giữ vai trò là đầu mối trung tâm hành chính, kết nối hai đầu đất nước. Trong một quốc gia đa dân tộc như là Lào, với nhiều nhóm ngôn ngữ và bản sắc khác nhau, việc lựa chọn một điểm trung gian về địa lý cũng là một cách để giữ ổn định chính trị, thể hiện tinh thần dung hòa và gắn kết các vùng miền. Di sản thời Pháp thuộc. Khi nói đến Viêng Chăn ngày nay, với những đại lộ trải dài, trụ sở hành chính khang trang và một đô thị hóa đang tăng tốc giữa lòng đất nước Lào,
người ta thường nhìn vào thời kỳ sau năm 1975 như mốc khởi đầu. Nhưng thật ra, nếu lần theo dấu vết đô thị hiện đại đầu tiên của Viêng Chăn, ta phải ngược lại hơn một thế kỷ về thời kỳ người Pháp đặt chân vào xứ Lào và biến nơi này trở thành một phần của Liên bang Đông Dương thuộc địa. Có thể nói, chính thời Pháp thuộc mới là lúc mà Viêng Chăn đặt ra những viên gạch đầu tiên để nơi đây trở thành một thủ đô theo nghĩa hành chính, chính trị, đô thị mà chúng ta biết đến ngày nay. Trước khi người Pháp đến, Viêng Chăn từng là kinh đô của vương quốc cùng tên trong thế kỷ 16 đến đầu thế kỷ 19, nhưng sau cuộc xâm lược của Xiêm-la vào năm 1828, thành phố gần như bị phá hủy hoàn toàn, dân chúng bị bắt đi lưu đày, đền đài chùa chiền bị đốt phá và toàn bộ vùng đất này lâm vào tình trạng suy tàn kéo dài. Khi Pháp chính thức thiết lập quyền cai trị ở đây vào năm 1893, họ tiếp quản một thành phố tan hoang, gần như chỉ còn là cái tên trên bản đồ. Ngay sau đó, chính quyền thực dân đã bắt tay vào một cuộc tái thiết có hệ thống, không nhằm phát triển dân sinh mà để tạo ra một trung tâm hành chính phục vụ cho bộ máy thuộc địa. Họ xây dựng lại thành phố, mở những con đường thẳng tắp, đặt trụ sở công quyền, xây dựng bưu điện, bệnh viện, doanh trại quân đội, nhà thờ Công giáo và các biệt thự dành cho quan chức người Pháp. Viêng Chăn từ một đống đổ nát trở thành một đô thị có hình hài phương Tây, mang theo lý tưởng quy hoạch kiểu Paris thu nhỏ. Họ đưa kiến trúc Pháp vào vùng đất thuộc địa nhưng không phá bỏ hoàn toàn văn hóa bản địa. Nhiều ngôi chùa cổ cũng được trùng tu, như là chùa Si Sa Ket vẫn còn tồn tại cho đến tận hôm nay. Lý do mà chính quyền đô hộ chọn Viêng Chăn làm thủ đô là vì nó nằm ở gần trung tâm hơn so với Luang Prabang và tính biểu tượng của một vùng đất từng là thủ đô của Vương quốc Lan Sang. Vì vậy, nơi đây vẫn được thiết lập trật tự hành chính đô thị kiểu phương Tây. Lần đầu tiên, Viêng Chăn có hệ thống quản lý đô thị bài bản, có luật lệ điều chỉnh đất đai, có bản đồ thành phố rõ ràng và cả những khu dân cư đã được phân vùng. Giữa khu của những người Lào bản xứ, khu của người Hoa, người Việt và cả khu của quan chức Pháp. Điều này vô tình đặt nền móng cho một dạng đô thị có tính phân tầng, có tổ chức và dễ quản lý, thứ mà các trung tâm cư trú trước đó ở Lào không hề có. Viêng Chăn từ một tụ điểm dân cư bị lãng quên đã được lột xác trở thành một trung tâm hành chính, kinh tế, giao thương sơ khai, đặt trong bàn tay kiểm soát chặt chẽ của chính quyền thuộc địa. Tất nhiên, người Pháp không làm những điều đó vì lòng nhân đạo. Họ quy hoạch Viêng Chăn để phục vụ mục tiêu khai thác thuộc địa, duy trì trật tự và đàn áp các phong trào phản đối. Nhưng mặc dù mục tiêu là để cai trị, thì hệ quả thực tế vẫn là việc tạo ra một thành phố có khả năng vận hành hành chính, thứ mà sau này nước Lào độc lập kế thừa và tiếp tục mở rộng. Khi Pathet Lào lên nắm quyền vào năm 1975, chính họ cũng tiếp quản lại hệ thống đường xá, trụ sở, khu hành chính do Pháp để lại. Ngay cả nhiều cơ quan trung ương ngày nay của Lào vẫn nằm trên nền cũ của các công sở thời Pháp. Không dừng lại ở kiến trúc và quy hoạch, di sản của thời Pháp thuộc còn nằm ở cách tổ chức không gian đô thị, trong tư duy xây dựng một nhà nước và điều hành một thành phố. Người Lào bắt đầu quen với khái niệm đô thị theo nghĩa nhà nước kiểm soát không gian, điều xa lạ với một xã hội từng sống phân tán theo làng bản, theo truyền thống bản mường và quyền lực của giới tăng lữ. Việc có một trung tâm quyền lực tập trung với các cơ quan hành chính phân tầng rõ rệt cũng là cách mà người Pháp tập trung hóa quyền lực nhà nước theo chiều dọc, một cấu trúc mà chính quyền Lào ngày nay vẫn đang sử dụng. Từ thời Pháp, Viêng Chăn cũng bắt đầu gắn với nền giáo dục hiện đại, dù còn giới hạn trong tầng lớp tinh hoa. Trường học kiểu Tây, in ấn, xuất bản và việc hình thành một tầng lớp trí thức nói tiếng Pháp, tất cả đã làm thay đổi hoàn toàn bộ mặt của xã hội đô thị Lào. Chính lớp người này, dù nhỏ nhưng đã đóng vai trò quan trọng trong các phong trào độc lập sau đó và cũng là nền móng cho các công chức đầu tiên sau khi Lào giành độc lập. Vì vậy, Viêng Chăn không chỉ là một trung tâm vật chất mà còn là nơi hình thành một tầng lớp trung lưu có khả năng tiếp thu mô hình nhà nước hiện đại. Quan hệ kinh tế và những ảnh hưởng từ Thái Lan. Viêng Chăn nằm ngay bên bờ đông của sông Mekong, đối diện với tỉnh Nong Khai của Thái Lan. Hai thành phố này được nối với nhau bằng cầu hữu nghị Lào-Thái số 1, khai trương từ năm 1994. Nhờ vị trí chiến lược ấy, Viêng Chăn trở thành điểm tập kết hàng hóa, giao thương, dịch vụ và đầu tư đến từ Thái Lan. Ngay cả những khu chợ, cửa hàng, ngân hàng và bệnh viện lớn ở đây cũng phần lớn đều có sự hiện diện hoặc là vốn của người Thái. Điều đó không chỉ phản ánh sự phụ thuộc kinh tế mà còn là biểu hiện của một mạng lưới liên kết khu vực xuyên biên giới đã được định hình từ lâu. Về phía Lào, quốc gia này cũng chủ động lựa chọn hướng phát triển đất liền nối liền chứ không để đất liền bị kẹt giữa, và sự nối liền ấy không đâu khác chính là đi qua Thái Lan. Tính đến năm 2023, Thái Lan là đối tác thương mại lớn nhất của Lào với tổng kim ngạch thương mại song phương đạt hơn 7,6 tỷ đô la. Trong đó, riêng xuất khẩu từ Lào sang Thái đã đạt hơn 3,3 tỷ đô la. Thậm chí cả hai còn hướng đến việc tăng kim ngạch xuất khẩu song phương lên 11 tỷ đô la trong năm 2025.
Bên cạnh đó, nhờ lợi thế địa hình đồi núi và mạng lưới sông suối phong phú, đặc biệt là dòng Mekong cùng các nhánh phụ, Lào đã phát triển hàng loạt công trình thủy điện quy mô lớn. Tuy sản xuất nhiều nhưng phần lớn lượng điện ấy không dành cho tiêu dùng nội địa. Với dân số chỉ hơn 7,6 triệu người thì nhu cầu trong nước vẫn còn hạn chế nên điện chủ yếu được sản xuất để xuất khẩu với khách hàng lớn nhất là Thái Lan. Tính đến năm 2023, Lào có 81 nhà máy thủy điện đang hoạt động với tổng công suất lắp đặt hơn 11.600 MW, trong đó có khoảng 80% sản lượng điện được xuất khẩu. Cũng trong năm này, Lào đã xuất khẩu tổng cộng 2,15 tỷ đô la, trong đó Thái Lan chiếm 1,95 tỷ đô la. Cùng với đó, Công ty Điện lực Thái Lan hiện là đối tác mua điện chính với nhiều hợp đồng dài hạn đã được ký kết. Điển hình như thỏa thuận Thái Lan sẽ mua đến 10.500 MW vào năm 2030. Việc xuất khẩu điện đã mang lại nguồn ngoại hối ổn định cho Lào trong bối cảnh cán cân thương mại thường xuyên thâm hụt. Dòng tiền đô la từ Thái Lan không chỉ giúp cho Lào trả nợ nước ngoài mà còn làm dịu bớt áp lực lạm phát và khan hiếm ngoại tệ, vấn đề từng rất nghiêm trọng với nền kinh tế nước này trong những năm gần đây. Do đó, có thể coi Viêng Chăn mang vai trò như một trung tâm điều phối và kiểm soát các hợp đồng thương mại điện lực quốc tế. Từ các tuyến đường đang được mở rộng, những tòa nhà văn phòng đang mọc lên cho đến nhịp sống ngày càng sôi động của thủ đô, tất cả đều ít nhiều phản ánh vai trò của ngành điện trong việc thắp sáng tương lai kinh tế của quốc gia không giáp biển này. Chưa dừng lại ở đó, quan hệ kinh tế Lào-Thái còn mở rộng sang đầu tư, hạ tầng và dịch vụ. Thái Lan hiện là một trong 3 nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất tại Lào với hàng trăm dự án đăng ký, chủ yếu tập trung vào năng lượng, bất động sản, bán lẻ, logistics và xây dựng. Các doanh nghiệp Thái không chỉ tìm kiếm lợi nhuận tại Lào mà còn xem người hàng xóm như một bàn đạp để mở rộng sang Việt Nam và Trung Quốc thông qua các tuyến đường kết nối tiểu vùng sông Mekong. Cụ thể, hành lang kinh tế Đông Tây và hành lang kinh tế Bắc Nam đều chạy qua Viêng Chăn, biến thành phố này trở thành điểm trung chuyển chiến lược chứ không đơn thuần là thủ đô hành chính. Tuy nhiên, mối quan hệ này cũng đặt ra một số rủi ro nhất định. Một mặt, sự phụ thuộc quá lớn vào Thái Lan cả về xuất khẩu, nhập khẩu và dòng đầu tư đã khiến cho nền kinh tế Lào dễ bị tổn thương khi thị trường nước bạn biến động hoặc là chính sách năng lượng của Bangkok thay đổi. Mặt khác, việc phát triển thủy điện ồ ạt mà không kiểm soát môi trường và sinh thái đã tạo ra nhiều tranh cãi, nhất là khi các con đập đã làm thay đổi dòng chảy tự nhiên của sông Mekong, ảnh hưởng đến hệ sinh thái và cộng đồng dân cư ở hạ lưu, trong đó có các tỉnh Đông Bắc Thái Lan. Dẫu vậy, không thể phủ nhận rằng Viêng Chăn đã vươn mình từ một thị trấn yên ả ven sông để trở thành một đầu mối năng lượng của cả khu vực. Cái cách mà thủ đô nhỏ bé này đàm phán với các tập đoàn năng lượng Thái, điều phối dòng điện, quản lý dòng vốn và tiếp tục nhận đầu tư cho thấy một vai trò ngày càng chuyên nghiệp và chiến lược hơn trong cấu trúc khu vực. Thậm chí, mối quan hệ giữa hai nước từ chỗ chỉ là buôn bán chợ biên giới nay đã trở thành một trục kinh tế có quy mô khu vực gắn liền với chính sách ngoại giao thủy điện mà Lào theo đuổi. Những thách thức tiềm ẩn. Dễ thấy rằng, dù được bao bọc bởi những nước láng giềng lớn mạnh như là Thái Lan, Việt Nam và Trung Quốc, Lào không hề đơn giản là một quốc gia đứng giữa để mặc cho cơn gió nào thổi qua thì theo đó mà ngả. Trái lại, vị trí địa lý ấy đã và đang buộc quốc gia này phải xử lý rất khéo léo các mối quan hệ khu vực nếu muốn giữ ổn định nội tại, đồng thời khai thác được những cơ hội kinh tế đang mở ra. Một trong những nguy cơ tiềm ẩn đầu tiên là về yếu tố an ninh biên giới. Dù hiện tại, quan hệ giữa Lào và Thái Lan nhìn chung vẫn duy trì sự ổn định, nhưng các tranh chấp biên giới hiện tại giữa Thái Lan với Campuchia như khu vực quanh đền Previer là lời nhắc rằng không có đường biên giới nào hoàn toàn yên ả, những va chạm nhỏ tưởng như là xích mích cục bộ, đôi khi lại là đầu mối cho các xung đột sâu sắc về bản sắc dân tộc, lịch sử lãnh thổ và quyền lợi tài nguyên. Lào, với vị trí sát Thái Lan ở cả phía Bắc và Trung, không thể xem nhẹ điều đó, bởi vì chỉ cần một thay đổi trong chiến lược quốc phòng của Bangkok hay là sự tái định hình thế lực ở biên giới cũng có thể kéo theo những hệ lụy không lường trước được đối với Lào, từ di cư trái phép, buôn lậu cho đến an ninh nội địa. Không chỉ là chuyện biên giới mà sâu xa hơn, nước này cũng đang đứng trước nhiều rủi ro từ việc phụ thuộc quá mức vào một số đối tác lớn. Mặt khác, bản thân việc đầu tư vào các đập thủy điện, dù mang lại ngoại tệ, cũng đang để lại những hệ lụy lâu dài. Khi các đập lớn trên dòng chính và phụ lưu sông Mekong đi vào vận hành, không chỉ vùng hạ lưu Việt Nam gánh hậu quả mà ngay cả trong nội tại Lào cũng xuất hiện các mâu thuẫn xã hội, từ việc tái định cư bắt buộc, sinh kế mất đi cho đến xung đột tài nguyên nước giữa các vùng. Trong khi lợi nhuận thực sự, tức là phần giá trị gia tăng, kỹ thuật và tài chính vẫn chủ yếu phụ thuộc về các nhà đầu tư nước ngoài, nhiều nhất là từ Thái Lan và Trung Quốc. Điều này đặt ra một câu hỏi lớn, mô hình bình ắc quy Đông Nam Á mà Lào đang theo đuổi, rốt cuộc có phải là một con đường phát triển bền vững?
Và khi nhìn rộng hơn ra ngoài khung cửa sổ kinh tế, có thể thấy một thách thức khác đang lặng lẽ len vào, đó là cán cân ngoại giao. Trong lúc Bắc Kinh gia tăng hiện diện ở mọi phương diện, từ các tuyến đường sắt cao tốc, khai thác mỏ đến ảnh hưởng chính trị mềm, thì Bangkok cũng không đứng yên. Sự cạnh tranh ngầm giữa các thế lực đầu tư đang khiến cho Lào dần trở thành sân chơi chiến lược, nơi mà các siêu cường khu vực đang tìm cách thiết lập ảnh hưởng. Và chính vì yếu tố đứng giữa ấy, nên quốc gia này cần một chiến lược cân bằng ngoại giao rất tỉnh táo, vừa đảm bảo được nguồn lực để phát triển, vừa không để mình bị lôi kéo quá sâu vào những tranh chấp không đáng có. Một thách thức khác có lẽ ít được nói đến nhưng không thể coi thường, đó là bài toán nội lực. Khi dòng vốn, kỹ thuật và thậm chí là nhân sự chủ yếu từ bên ngoài, thì vấn đề chuyển giao công nghệ, đào tạo nhân lực chất lượng cao và phát triển hạ tầng cơ bản tại địa phương sẽ mãi là điểm yếu. Ngay tại thủ đô Viêng Chăn, nơi tập trung gần 11% dân số Lào, vẫn chưa có đủ sức bật để trở thành một đô thị hiện đại. Giao thông công tác lạc hậu, hệ thống logistics phụ thuộc vào các cảng Thái Lan và việc phát triển công nghiệp phụ trợ gần như không đáng kể. Tất cả đang khiến Viêng Chăn khó vươn lên trở thành trung tâm kết nối mạnh mẽ trong khu vực. Từ những mảnh ghép ấy, rõ ràng Lào đang phải đối mặt với một thế tiến thoái lưỡng nan, đó là cần đầu tư để phát triển nhưng lại dễ bị phụ thuộc, cần ổn định khu vực nhưng không thể làm ngơ trước những biến động tiềm tàng từ các quốc gia láng giềng. Trước những thử thách ấy, vai trò của một nhà nước điều phối hiệu quả, biết chọn lọc đầu tư, đa dạng hóa thị trường và củng cố năng lực nội tại sẽ trở thành yếu tố then chốt. Vì thế, quan hệ với Thái Lan không thể chỉ dừng lại ở việc xuất điện lấy đô la mà phải chuyển hóa trở thành mối liên kết chiến lược thực sự, dựa trên phát triển bền vững và cùng chia sẻ lợi ích. Như vậy, một nước Lào nhỏ bé nhưng biết tận dụng tốt vị trí chiến lược, khôn khéo trong điều phối quan hệ khu vực, không bị hút vào các tranh chấp vô nghĩa, đó mới là hình ảnh mà khu vực Đông Nam Á đang chờ đợi. Nhưng để đi đến viễn cảnh ấy, không thể dựa vào may mắn hay là địa lý, mà phải là những quyết định chính trị vững vàng, sự tỉnh táo trước các biến động và trên hết là một niềm tin vào khả năng tự làm chủ vận mệnh quốc gia. Cái lựa chọn đặt thủ đô Viêng Chăn sát biên giới với Thái Lan, thoạt nghe thì có vẻ ngược dòng lịch sử, nhưng thực ra lại là một toan tính đầy khôn ngoan, vừa thuận địa thế, vừa thuận lòng người. Lào là một quốc gia không giáp biển, cái gì cũng phải đi đường vòng, và Viêng Chăn ở vị trí như một cửa ngõ Tây Nam lại được hưởng lợi trực tiếp từ giao thương với Thái Lan, từ đường bộ, đường sắt cho tới điện và xăng dầu. Ngoài ra, nó còn là nơi giao thoa giữa Lào truyền thống và khu vực quốc tế đang chuyển động mạnh mẽ. Viêng Chăn trở thành điểm tựa vừa mềm dẻo về văn hóa, vừa thực dụng về chiến lược, một nơi dễ kết nối, dễ mở cửa nhưng cũng đủ gần để không rời khỏi vùng lõi văn hóa Lào. Trong vùng đất này, người Lào không phải đánh đổi bản sắc lấy hiện đại, mà họ dùng chính vị trí thủ đô này để giao lưu mà không cần hòa tan, phát triển mà vẫn giữ được mình. Thế mới thấy, không nhất thiết cứ phải rời đô vào sâu trong lòng đất nước mới là biểu tượng của quyền lực, bởi vì có khi việc đặt thủ đô sát rìa cũng là cách để đất nước bấu vào thế giới, vừa giữ gốc vừa vươn xa. Các bạn nghĩ gì về vấn đề này? Hãy để lại ý kiến xuống phần bình luận bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.